thương. Ui rồi kìa. Ui rồi. Chỉ biết là nổ đến chạy qua bờ rào. Từ đây là chị này cứu. Không thấy em này, thế là ra nhìn thấy, thế là nhìn thấy nó lai nó đi luôn. Tức là bây giờ các con của chị nào nào? Các con của em thì em nhốt ở trong đấy thì là, nhưng mà mọi người cứu ra hết rồi. Nói chung là các bác chú thì vẫn thường cứu ở dưới đấy. Nhưng mà em chạy ra thì chị cứu em thì cũng nhìn thấy có người nhà mình để lai. thế là cái đấy là nổ kho nào chị? kho pháo hoa nhưng chả biết là nguyên nhân thế nào. Cảm ơn chị ạ. Mọi người chả biết là vì thế nào rồi. Trong cái xưởng pháo hoa có đông người không? Ở đấy mấy trăm người thôi, còn hôm nay là nghỉ, hai xưởng, mỗi xưởng em làm một pháo hoa. Nhưng mà xưởng bên cạnh à? Vâng ạ. Cái xưởng của chị cách cái xưởng nổ có sao? Chính là xưởng nổ ạ. Thế à? Vâng. Nhưng sao chị lại không việc gì ạ? Em thấy nổ thì em chạy ra, thế là mọi người chen lên em nhưng em vẫn bò đi được bởi vì là nó đổ tường thì em chạy luôn. Nó đổ tường thì em chạy ra được, còn những người kia thì trèo tường, trèo ra. Lúc đầu cái là bọn em vẫn đang đứng bán hàng thì nó nổ đùm một cái, nó bay lên cao lên trời, cái té hoa. Xong rồi em nhìn lên là nghi ngút này, em chạy xa xong rồi em lên em vớ xe máy là em phi đi luôn. 3 cây rồi không nghĩ nào lại chạy lại thì bắt đầu nó cú thế nó lại cháy tiếp, nó lại nổ tiếp. Xong rồi bắt đầu lấy xe bắt đầu phóng đi, giờ ra khu vực chợ thì người ta nhám nhá, người ta chạy đi hết, không bỏ hết đồ hàng, không ai. Nhưng mà khu vực chợ là không việc gì. Khu vực chợ vẫn chưa việc cái gì, còn nó vẫn cháy ở cái khu vực nhà máy thôi. Bây giờ là lên đến đây